Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với chuỗi video đào tạo kinh doanh online thực chiến của Bách Hoàn Vương. Trong buổi học ngày hôm nay chúng ta cùng đi với nhau về chủ đề kỹ năng tư vấn trực tiếp. Kỹ năng tư vấn trực tiếp là một trong những kỹ năng rất là quan trọng và rất là thiết thực đối với các bạn, đặc biệt là các bạn mới kinh doanh thì vấn đề bán trực tiếp, bán offline là một vấn đề mà cần thiết. Ban đầu các bạn cần phải trải qua cái bước này. Thì kỹ năng tốt nhất để các bạn tư vấn trực tiếp là gì thì hôm nay chúng ta cùng đi tìm hiểu. Trong tư vấn trực tiếp thì điều đầu tiên các bạn cần phải làm đó là các bạn phải có sự chuẩn bị, đúng không ạ? Làm bất cứ một việc gì các bạn cần phải có chuẩn bị. Nếu không chuẩn bị gì tức là các bạn chuẩn bị cho sự thất bại. Thì chuẩn bị thì chúng ta cần phải chuẩn bị cái gì ạ? Chuẩn bị đầu tiên là chuẩn bị về tâm lý. Chuẩn bị tâm lý, đúng không? Tâm lý thật thoải mái, bình tĩnh, tự tin nhé. Chứ không là nếu như các bạn là tâm lý không tốt, đúng không ạ? Bạn buồn bực, buồn chán, đang tức giận đi gặp khách hàng, đúng không? Đi gặp khách hàng thì đảm bảo là tư vấn nó sẽ không là độ hiệu quả cao, hay cáu giận chẳng hạn. Ví dụ nhé, vừa đánh con hoặc là vừa cãi nhau với chồng chẳng hạn, thì các bạn đi tư vấn và gặp khách hàng thì mình đảm bảo là hiệu quả sẽ không cao. Cho nên là việc chuẩn bị về tâm lý là một điều vô cùng quan trọng. Thứ hai, các bạn phải chuẩn bị cho mình là kiến thức, kỹ năng, đúng không ạ? Chuẩn bị kiến thức về sản phẩm, kiến thức về bệnh lý, đúng không ạ? Rồi kiến thức về bán hàng, đúng không? Về kỹ năng, đúng không? Kỹ năng. Rồi các bạn phải chuẩn bị cho mình về hình tượng, đúng không ạ? Về hình tượng là ăn mặc lịch sự một chút đấy, đừng quần đùi áo số đi tư vấn đấy, mặc áo ngủ vừa ngủ dậy đi tư vấn, đúng không? Mặc những cái bộ quần áo đó thì người ta nhìn người ta sẽ không thích rồi, đúng không ạ? Đầu tóc gọn gàng, đúng không? Thì các bạn chuẩn bị về hình tượng đặc biệt quan trọng đối với những người mà tư vấn trực tiếp khi mà gặp khách hàng buôn, tức là những người mình muốn là họ đi theo mình để kinh doanh, đúng không ạ? Thì các bạn phải chuẩn bị hình tượng là một điều rất quan trọng. Sau khi chuẩn bị rồi thì các bạn phải chuẩn bị tiếp cho mình là các bạn phải có cho mình là cái quy trình tư vấn. Cái quy trình tư vấn này nó cực kỳ là quan trọng các bạn ạ. Đấy, để làm gì? Nó như là, tức là cái người ta gọi là kịch bản bán hàng này. Đấy. Người bán hàng giỏi lẫn người bán hàng dốt đều cần có kịch bản. Kịch bản nó như là cái bản đồ để dẫn dắt khách hàng đi từ điểm A đến điểm B, đúng không ạ? Nó dẫn dắt khách hàng đi từ điểm A đến điểm B, nó như là một cái bản đồ. Nếu như không có kịch bản thì các bạn sẽ tư vấn rất là lộn xộn, và khách hàng hỏi một kiểu các bạn trả lời một kiểu, đúng không? Đúng không? Thì gặp trường hợp này, khi có kịch bản nhé, gặp trường hợp này xử lý như thế nào, gặp trường hợp kia xử lý ra làm sao, tư vấn nó theo một chuỗi logic. Lại còn không có kịch bản, các bạn tư vấn rất lộn xộn. Trong cái trực tiếp này thì bắt buộc là cái quy trình này các bạn phải học thuộc. Còn khi bán online thì các bạn có thể cầm kịch bản cũng được, chả sao cả. Đấy, nhưng mà trong tư vấn trực tiếp thì các bạn phải bắt buộc phải học thuộc. Thì quy trình nó như thế nào thì mình sẽ có tài liệu dành cho các bạn. Nếu như các bạn nào cần thì có thể inbox trực tiếp cho mình, và mình ở đây mình nói qua. Cái quy trình bán hàng nó gồm có 4 bước. Một cuộc bán hàng bất kỳ nó bao gồm 4 bước. Bán bảo hiểm, bán bất động sản, rồi bán một cái bút để chẳng hạn, lại bán một cái bảng này chẳng hạn, hoặc là bán một sản phẩm để điều trị về sức khỏe, ví dụ như là cao xoa xương khớp, bán một thỏi son, bán một quyển sách, bán bất kỳ một cái gì vậy. Nó trong một cuộc bán hàng nó bao gồm là 4 bước chuẩn. Thứ nhất là phá băng. Cái từ chuyên môn người ta gọi là phá băng ấy, nhưng mà thông thường mình hay gọi với nhau là tiếp cận khách hàng. Thứ hai là các bạn phải khai thác thông tin khách hàng. Hay từ chuyên môn người ta gọi là
tìm điểm nóng ấy, tìm điểm nóng trong bán hàng người ta gọi là tìm điểm nóng. Thứ ba là mình đi tư vấn khách hàng, đúng không? Hay từ chuyên môn người ta gọi là ấn nút nóng. Sản phẩm của tôi giải quyết được nhu cầu của anh chị. Sau khi tôi khai thác vào thông tin rồi mà, sản phẩm của tôi giải quyết được nhu cầu của anh chị, thì khi đó anh chị mới sử dụng sản phẩm của tôi được. Còn sản phẩm của tôi mà không giải quyết được nhu cầu của anh chị thì làm gì anh chị xuống tiền, đúng không? Sử dụng sản phẩm của tôi được. Và bước cuối cùng là bước chốt, đúng không ạ? Nó sẽ bao gồm 4 bước cơ bản như thế này. Và phá băng thì mình cần nói những gì ạ? Đó là chào hỏi, giới thiệu. Đấy. Nếu như các bạn đi bán trực tiếp thì thông thường các bạn đi gặp những khách hàng quen thì cái chào hỏi giới thiệu này thì không cần thiết lắm. Đấy, không cần phải giới thiệu, đúng không? Chào hỏi thì có thể có, nhưng mà giới thiệu này thì người ta đã biết nhau rồi thì không cần phải giới thiệu nhiều lắm, đúng không? Nhưng đây là mình đang nói chung. Đó. Thứ hai là tại sao, giới thiệu là lý do tại sao hôm nay tôi đến gặp anh, hoặc là cháu đến gặp bác, đúng không? Lý do tại sao, đúng không ạ? Tiếp theo là khai thác thông tin khách hàng, hỏi, đặt ra các câu hỏi để làm chủ cuộc nói chuyện. Đấy, là các câu hỏi là cách tốt nhất để thôi miên khách hàng. Ban đầu các bạn phải chứng minh mình là người điều trị, mình người có chuyên môn, đúng không? Mình hỏi tại sao các bạn đi khám ở các phòng khám bác sĩ, đúng không? Đấy, người ta vào một cái hỏi luôn tên gì, bao tuổi, đúng không, bị như thế nào, đi uống thuốc gì chưa, đấy, bị bao lâu rồi, đúng không, nhà đâu, đúng không, quê quán đâu, đúng không? Bao tuổi, hỏi hết thông tin khách hàng, tức là làm chủ cuộc nói chuyện, dẫn dắt khách hàng, đúng không? Tiếp theo là tư vấn khách hàng. Tư vấn là tư vấn về sản phẩm của mình, giải quyết được nhu cầu của khách hàng. Đấy, để đảm bảo được cái bệnh này như thế kia. Là thứ nhất là bệnh này là do cái gì gây ra, nguyên nhân, triệu chứng của nó sẽ phát triển như thế nào, cách điều trị của nó như thế nào, đúng không? Và thông thường là điều trị thuốc tây thì có nhanh khỏi bệnh, nhưng có rất là nhiều biến chứng. Đấy, nên là không nên dùng thuốc tây, đúng không? Rất là nhiều các cái tác dụng phụ, giòn xương dễ gãy, rồi là dạ dày, đại tràng các thứ, ảnh hưởng chức năng gan thận, đúng không? Thì tư vấn để dùng cái này ấy, thì phải dùng đến đông y thảo dược. Đấy, nó có tác dụng là điều trị thẩm thấu. Đấy, nó điều trị vào các nguyên gốc rễ chẳng hạn. Rồi cuối cùng là sau khi tư vấn rồi, sau đó là chốt theo chốt mở, đúng không? Chốt theo khẳng định, chốt theo giả định, đúng không? Đấy là cái 4 bước để quy trình tư vấn. Nếu như bạn nào muốn có thể inbox trực tiếp cho mình nhé. Trực tiếp cho mình thì mình sẽ chia sẻ cái kịch bản bán hàng này cho mọi người. Ok không ạ? Và mình sẽ làm một cái buổi video đào tạo riêng về cái buổi về quy trình tư vấn khách hàng. Đây là một chủ đề rất quan trọng và mình sẽ làm từ 2 đến 3 video liên quan đến chủ đề về quy trình tư vấn sản phẩm và kỹ năng xử lý từ chối khách hàng. Sau khi có quy trình rồi, sau khi các bạn chuẩn bị được quy trình rồi, đấy, thì các bạn sẽ đi tư vấn và gặp khách hàng nhé. Ok không ạ? Và những lưu ý này, lưu ý khi tư vấn và gặp trực tiếp khách hàng để tư vấn ấy, thì trong tư vấn ấy các bạn phải đảm bảo được cho mình các yếu tố sau đây này. Thứ nhất là khi tư vấn các bạn phải có sự chân thành. Tư vấn bất kỳ cái gì vậy phải chân thành nhá, không được lừa dối khách hàng. Tư vấn thực, tư vấn đúng, tư vấn chuẩn. Thứ hai là phải có sự rõ ràng. Thứ ba là các cái thông tin các bạn tư vấn nó phải là có dẫn chứng, có dẫn chứng. Thứ tư đó là về các bạn phải tự tin. Các bạn phải tự tin. Mình lấy ví dụ chân thành là như thế nào, đúng không? Chân thành là như thế nào? Tâm sự với khách: anh ạ, bác ạ, thật ra cái bệnh này ấy, đau nhức nó rất là khổ, và gần như là bác phải biết này,
thật như là bác muốn khỏi thì không có đâu, bản thân bác bị bệnh bao nhiêu năm bác cũng biết rồi, đúng không ạ? Thì cái bệnh này thì thật ra thì không thể khỏi được, và y học hiện đại nhất trên thế giới cũng chưa thể nào điều trị khỏi được cái căn bệnh về xương khớp. Nhưng mà có những cái phương pháp giúp bác là chung sống hòa bình với bệnh, thì nó sẽ giảm cơn đau và giúp bác chung sống hòa bình với bệnh, và giúp bác nó không ảnh hưởng gì đến chất lượng cuộc sống cũng như là trong công việc hàng ngày của bác. Thì có phương pháp mà nó an toàn, nó lành tính như vậy thì bác nên chuyển qua sử dụng các cái sản phẩm về đông y thảo dược thì nó sẽ tốt hơn. Còn thuốc tây thì bác biết thừa rồi, bác dùng bao nhiêu năm rồi đấy, uống vào nó trong giúp hại gan hại thận rồi rất nhiều, nó là con dao hai lưỡi, đúng không? Tâm sự nó những cái điều nó rất là chân thành và rất là thiết thực, và gần như ai cũng biết như thế, nó là những cái điều hiển nhiên như thế, đúng không? Người ta sẽ nghĩ là bạn là một người bán hàng, nó tư vấn nó rất là có tâm với khách hàng và tư vấn những điều nó chân thực, và gần như là ai cũng thể biết được điều đó nhưng người ta không nói ra đâu, đúng không ạ? Tư vấn nó chân thành. Nhưng mà đừng các bạn nhé, ví dụ như bệnh về xương khớp người ta cũng biết thừa rồi, đúng không ạ? Nhưng mà các bạn bảo là khỏi hoàn toàn là không có chuyện đó đâu. Y học hiện đại nhất trên thế giới cũng chưa điều trị khỏi được, mà chưa dám kết luận là điều trị khỏi được. Thì cái này có thể giúp là bác thuyên giảm được bệnh 70-80%, giúp bác chung sống hòa bình với bệnh. Tâm sự tư vấn nó rất là chân thành, và những trường hợp nào giúp điều trị được cho người ta thì hãy bán nhé. Còn những cái trường hợp nào mà người ta không dùng được, đúng không? Ví dụ như là bị u xương chẳng hạn này thì cũng không thể dùng được, đúng không? Hoặc là bị gút, ví dụ như sưng đau nóng đỏ. Gút là trường hợp bị dư thừa axit uric ở trong máu, và các axit uric đó đọng lại trong các khớp, ví dụ như là khớp ngón tay cái, khớp ngón chân cái, khớp cổ chân, thì lắng đọng các axit urat, đúng không? Các cái muối urat, muối urat ở trong các cái khớp xương, dẫn đến hiện tượng là cọ sát vào trong các khớp xương, như thế khi cử động thì nó sẽ gây hiện tượng là sưng tấy, sưng đau nóng đỏ. Thì để mà điều trị được thì các cái trường hợp mà khi mà bị sưng ấy thì không nên bôi, còn khi mà không sưng thì bôi được. Nhưng mà để mà khỏi được ấy, thì cái đấy là phải uống thuốc bên trong để giảm cái nồng độ axit, cái lượng axit uric dư thừa trong máu ra thì mới khỏi được nhé. Đấy, còn cái này bôi thì không thể khỏi được đâu, nên phải giải thích rõ ràng cho khách vậy, tư vấn nó rất là chân thực như thế. Nếu bác muốn khỏi dứt điểm thì mà cháu khuyên bác đấy, uống các cái loại thuốc đấy, từ thảo dược, và uống thuốc tây cũng có thuốc để điều trị và giảm chỉ số axit uric trong máu. Còn cái này nếu như bác muốn giảm đau thì bác dùng cái này của cháu, nhưng mà cháu kết luận được là cái này không thể, bác sử dụng một sản phẩm này không thể giúp bác điều trị khỏi được cái bệnh hút này đâu bác. Đấy, tư vấn nó phải chân thành như thế. Người ta muốn mua không bán, đúng không? Muốn mua không bán, bác không dùng được cái này, bác không phù hợp, đúng không ạ? Người ta thấy mình rất nhiều trường hợp nhé, mình tư vấn như thế, nhưng mà có rất là nhiều trường hợp đấy, khi mà người ta thấy mình tư vấn chân thành như thế, người ta sẽ mua về cho chồng con rồi là người thân bạn bè người ta sử dụng, chứ không bản thân người ta không sử dụng, đúng không? Chứ còn mình đừng chăm bán sản phẩm làm cái gì cả. Đấy, mình phải giúp được cho khách hàng cơ nhé. Còn bán sản phẩm mà không giúp được cho khách hàng thì các bạn cũng không nên kinh doanh, ok không ạ? Thứ hai là sự rõ ràng là mình thể hiện như thế nào. Đấy, tư vấn nó phải mạch lạc, nó phải rõ ràng. Mình lấy ví dụ như là riêng trường hợp bệnh này của bác nhá, thì để mà khỏi được thì bác sử dụng cho cháu các yếu tố sau đây, đúng không ạ? Thứ nhất, bác phải kết hợp chế độ ăn uống kiêng khem đầy đủ cho cháu, đúng không? Ví dụ như là bác không ăn dưa cả muối, bác không ăn măng, bác không ăn nội tạng động vật, bác không ăn thịt chó, và đặc biệt là bác không nên uống bia rượu cho cháu. Đấy, thứ hai, thứ ba, tư, đúng không? Thứ hai là gì ạ? Thứ hai là bác phải kết hợp các cái chế độ vận động, tập luyện, tập thể dục rồi thể thao nhẹ nhàng cho cháu, các cái bài tập yoga giúp co kéo giãn, rõ ràng, đúng không? Thứ nhất, thứ hai, thứ ba, đúng không? Đấy, thì các bạn phải thể hiện các cái yếu tố là thật sự là rõ ràng khi tư vấn, người ta phải mường tượng được, người ta phải hiểu được những gì bạn nói, đúng không ạ? Và đó là sự rõ ràng. Thứ ba là có dẫn chứng, nói có sách mách có chứng đấy, tức là các bạn phải có những cái dẫn chứng cụ thể, tức là đưa các cái video phản hồi của khách hàng ra. Đây, bác A này ở gần nhà cháu, hoặc là ở bên xóm bên, hoặc là ở bên mấy nhà bên trên đấy, thì người nào mà khách hàng đó biết thì các bạn đưa ra cho họ xem cháu chữa như thế này thế này. Đấy, bây giờ bác đã khỏi này, bác tự xem đi. Đấy, cháu không có nói sai, chính bác đấy, cháu quay lại phản hồi này thì đưa ra những cái dẫn chứng như thế thì sẽ có cái độ thuyết phục khách hàng được nhiều hơn.
Và cuối cùng là yếu tố tự tin. Yếu tố này cũng khá quan trọng. Thì cái tự tin này khi mà thể hiện cái cách bạn nói, cách bạn tư vấn, cách bạn nhìn, ánh mắt bạn nhìn khách như thế nào, cái cử chỉ của bạn tư vấn khách ra làm sao, đúng không ạ? Ở đây, và cái giọng nói của bạn như thế nào, bạn có nhấn mạnh, bạn có nhấn nhá, sử dụng các ngữ điệu bán hàng hay không. Tự tin. Cháu có thể khẳng định với bác nếu như bác làm đúng những cái phương pháp mà cháu chỉ định, cháu hướng dẫn cho bác, ví dụ như là ăn uống, tập luyện, rồi phương pháp dân gian và kết hợp sản phẩm này đúng giờ, đúng liều lượng, sau vào 30 ngày bác sẽ cảm thấy độ hiệu quả ngay lập tức. Bởi vì bản thân này các bạn này, người bị cơ xương khớp ấy, là người ta sử dụng 3 cái yếu tố, ví dụ như là ăn uống, kiêng khem, thứ hai là tập luyện, thứ ba là phương pháp dân gian. Đấy, kể cả 3 cái yếu tố này thôi người ta cũng đạt được độ hiệu quả rất nhiều rồi, chưa nói đến yếu tố về sản phẩm của mình nữa. Sản phẩm mình có tính nóng, hiệu quả nhanh nữa. Đấy, nên là sẽ hỗ trợ khách hàng rất là nhiều. Mình có thể cam kết với khách hàng được, đó là nếu như trong vòng 1 tháng bác sử dụng sản phẩm này của cháu cảm thấy không hiệu quả đấy, như những gì cháu nói, thì cháu có thể hoàn tiền lại cho bác, hoặc là cháu có thể không lấy tiền của bạn được đấy, hoặc có thể là cháu đền gấp đôi cho bác cũng được, nếu như các bạn thật sự tin 100% về sản phẩm. Ok không ạ? Tự tin. Tiếp theo là mình bổ sung nhé, cái lưu ý này, thật ra cái này là đối với các cái sản phẩm khác nó sẽ không có đâu, nhưng mà riêng đối với cái vấn đề về điều trị về sức khỏe thì một cái lưu ý, một yếu tố cần phải có nữa, đó là vấn đề về có trách nhiệm. Yếu tố về trách nhiệm, đúng không ạ? Về sức khỏe thì người ta cần một người mà có trách nhiệm, chứ không phải là bán hàng cho người ta xong là bỏ mặc người ta, đúng không? Mình ví dụ nhé, ngoài ra ấy, khi bác sử dụng 240.000 này là một sản phẩm, đúng không? Thì không chỉ là bác chỉ mua sản phẩm thôi, mà bác còn mua sự quan tâm, tức là mua cái sự chăm sóc khách hàng của cháu nữa. Tức là trong quá trình bác điều trị thì cháu sẽ phải thường xuyên gọi điện hoặc là hỏi thăm tình trạng sức khỏe của bác và theo dõi bác trong cả quá trình điều trị, để giúp bác đưa ra các phương án điều trị nó tốt nhất và giúp bác đạt được độ hiệu quả cao nhất, đúng không ạ? Thì là một người phải có trách nhiệm, và nếu như bác không khỏi thì cam kết với người ta như thế nào, hoặc không cam kết tùy các bạn. Đấy là một yếu tố về trách nhiệm nữa, yếu tố bổ sung nhé. Ok, đúng không ạ? Thì đó là về kỹ năng tư vấn trực tiếp. Sau buổi học ngày hôm nay thì hy vọng các bạn đã trang bị cho mình cái kỹ năng tư vấn trực tiếp nó ok hơn. Chúc các bạn bán được nhiều hàng. Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau. Xin chào.